Khi có một nhà quảng cáo máy truyền hình và máy điện toán quảng cáo rằng chúng tôi đưa người ta lại với nhau, we bring people together. Nghe rất là hấp dẫn. Nhờ có máy truyền hình, nhờ có máy điện toán mà người ta tới được với nhau. Điều đó mình chỉ cần nhiếp tâm mà quán chiếu một chút xíu thì mình thấy nó không có đúng. Cái máy truyền hình nó không có đưa người tới gần với nhau. It does not bring people together. Cứ nói hai cha con đi. Hai cha con, một người đi học về, một người đi làm về, ăn cơm xong mở máy truyền hình ra. Thì hai cha con suốt ngày không có được gần nhau, không có được nói chuyện với nhau, không có được tâm sự với nhau. Rồi bây giờ cả hai chỉ còn chút bây giờ tới cái đi ngủ đó mà mở cái máy truyền hình ra, và hai cha con dán mắt vào máy truyền hình. Thì tự hỏi cái máy truyền hình đó nó đem hai cha con tới gần với nhau hay là nó chia rẽ hai cha con với nhau? Thì nó quảng cáo rất là hay, nhưng mà sự thực thì nó ngược lại. Trong thời đại chúng ta, tin tức nó tới tấp, nó bay tới mỗi ngày. Mỗi giờ đồng hồ đều có một bản tin mới. Có khi nữa mỗi 15 phút nó có bản tin mới. Ở bên Pháp nó có cái đài gọi là France Info, chuyên môn nói tin. Và chúng ta có thể ngồi suốt ngày để nghe tin, nhưng mà nghe những cái tin đó đâu có đưa chúng ta tới gần với nhau đâu. Và vì vậy cho nên những cái nhu yếu đó là những cái nhu yếu không đích thực, những cái nhu yếu giả dối. Chúng ta phải làm như trâu, làm việc như trâu như ngựa để có tiền mà thỏa mãn những cái nhu yếu không có chính đáng đó, những cái ước muốn đó, những cái để gì đó. Và xung quanh ta, nghĩa là trong y báo của chúng ta, người ta tạo ra cho chúng ta những cái ý niệm về hạnh phúc, những cái ý niệm về nhu yếu, để chúng ta chạy theo những cái đó, và để chúng ta không thấy được những cái nhu yếu đích thực của chúng ta. Và vì vậy cho nên chúng ta là người tu, chúng ta phải đề cao sự tỉnh thức, đề cao chánh niệm, để biết rằng cái hạnh phúc của mình là ở chỗ mình có thể thỏa mãn được những nhu yếu đích thực của mình, và mình đừng có chạy theo những cái người ta mô tả là hạnh phúc chân thật, kỳ thực là những nhu yếu giả tạo. Nó có tác dụng làm hư hoại cái thân và cái tâm của mình. Cái khung cảnh trong đó mình tu học, mình phải biết nhận định đâu là những cái nhu yếu đích thực cho cái sức khỏe hình hài và sức khỏe tâm linh của mình, và mình chỉ xây dựng, mình chỉ muốn thỏa mãn những nhu yếu đó thôi. Và cố nhiên ở tại một trung tâm tu học, chúng ta cũng có những cái tiện nghi. Ai mà không muốn có tiện nghi? Nhưng mà những tiện nghi nào đích thực là tiện nghi? Chúng ta ở đây chúng ta có thật sự cần trước khi đi vào cửa nói rằng tôi đây, tự nghiệm đây, mở cửa ra cho tôi vô. Chúng ta đâu cần. Chúng ta cũng không cần có cái bàn chải đánh răng mà bằng điện. Chúng ta cũng cần có cái dao cắt cà rốt mà bằng điện. Cho nên chúng ta phải tỉnh táo lắm mới được. Chúng ta không có nhìn theo người khác. Và chúng ta không nói rằng người khác có cái đó mà tôi không có cái đó thì tôi không có hạnh phúc. Cái đau khổ của người phần lớn là ở chỗ nhìn người khác và mong ước những cái mà người khác có mà mình không có.
mà chưa chắc những cái người khác có đó đã làm cho người đó có hạnh phúc. Có thể những cái người khác đang có đang làm cho họ thất điên bát đảo. Khi mà chúng ta vẽ cái hình của chánh báo nó nằm giữa và cái y báo nó nằm xung quanh, thì chúng ta biết rằng đó là một cách vẽ thôi, nó không có đúng lắm. Là tại vì cái y báo này nó như thế nào nó cũng do cái cách mình nhận thức, vì vậy cho nên cái tâm của mình nó trùm ra cái y báo. Mình ở đây hay là mình ở đây? Chính là mình ở đây mà mình cũng là ở đây. Tại chính mình đã sinh ra cái y báo này, chính cái nhận thức của mình đã tạo ra cái y báo này, và chính cái nhận thức của mình đang nâng cao cái phẩm chất của y báo của mình với sự cộng tác của những người khác. Vì vậy cho nên cái y báo này nó nằm trong mình hay nằm ngoài mình, đó là câu hỏi. Cũng như là cái nhà nó có một cái tivi, thì chúng ta thường nói là cái nhà này nó chứa cái tivi, nhưng mà kỳ thực cái tivi nó trùm cái nhà. Là tại vì sao vậy? Cái tivi là cái y báo, nó làm cho cái nhà rất là ồn ào, làm cái nhà không bao giờ giúp cho cái người trong đó có cơ hội để trở về với mình cả. Là cái tivi là một dụng cụ nó kéo mình đi ra khỏi mình. Tại vì vậy cho nên cái tivi là nó bao trùm lên cả cái nhà. Tất cả những người trong nhà này là chịu đựng hết cái tivi ở ngoài này, chứ không phải là ở trong này. Ở trong ban đầu chúng ta thấy là cái nhà nó chứa cái tivi, nhưng nhìn cho kỹ thì là cái tivi chứa cái nhà. Và cái tivi này nó giống như là những con ngựa mà nó đi vào trong thành phố qua, để nó làm cho thành phố bị mất về quân giặc. Người ta tưởng là bắt những cái đó vào là nó thuộc về mình, nhưng mà không ngờ rằng khi mình bắt những cái đó vào rồi thì là mình mất cái thành phố. Ngày xưa có một ông vua nước Ngô tên là Ngô Phù Sai, nước rất là lớn, và nó có một cái nước khác tên là nước Việt. Mà vua nước Việt tức là Tô Tiện, vua nước Ngô tên là Ngô Phù Sai.
Thì việc Vương Tô Tiếng có một người đẹp tên là Tây Thi. Và Tô Tiếng đã đành lòng đem Tây Thi để cống hiến cho vua Ngô. Cái nụ cười, tiếng khóc của Tây Thi nó ghê gớm lắm. Vua Ngô nghĩ rằng là đem Tây Thi vào trong, chiếm Tây Thi vào trong mình, trong cái gia đình mình, trong quốc gia của mình. Nhưng mà chính Tây Thi ngồi đây làm cho nước Ngô tan nát. Và việc Vương Tô Tiện đã chiến thắng nước Ngô. Cái TV này cũng vậy. Chúng ta đem cái TV vào trong nhà với mục đích là đem niềm vui, hạnh phúc cho ta và cho các con ta. Nhưng mà chúng ta đem giặc vào nhà. Và chính cái TV đó nó phá tan cửa nhà của chúng ta. Và cái TV đó nó chuyên trợ tất cả những lực lượng phá hoại của các đài truyền hình. Các đài truyền hình đó tạo ra cho chúng ta những cái đối tượng của ham muốn. Chúng ta chạy theo những cái đó. Chúng ta bỏ những người thương của chúng ta. Chúng ta bỏ những nhu yếu đích thực, cái hạnh phúc của chúng ta. Chúng ta chạy theo những cái ham muốn đó. Cha chạy theo cái đường của cha, mẹ chạy theo cái đường của mẹ, con chạy theo cái đường của con. Và khi chúng ta sống ở trong nhà, nhưng mà chúng ta không có gần nhau gì hết. Mỗi người đi tìm một cái nẻo hạnh phúc khác nhau. Và cái bóng dáng hạnh phúc đó là do những cái đài TV nó tạo ra. Vậy thì tại sao anh lại dám quảng cáo rằng là TV của các anh chế tạo ra nó đưa người ta lại với nhau? Sự thực là nó làm cái chuyện ngược lại. Ở lần hồng thì tuy chúng ta có mấy cái post TV nhưng mà chúng ta chỉ dùng để nghe pháp thoại thôi thì quân giặc không có làm gì được. Chúng ta có chánh niệm dễ dàng. Chúng ta bắt mấy cái máy TV chúng ta tu chung với chúng ta chỉ được nghe pháp thoại thôi.